Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 110, sau khi đêm yêu linh xuất hiện, người dân trong làng cũng liền gặp phải nguy hiểm. Rất may, đúng vào lúc đó, Vương Lâm đã xuất hiện. Lúc này, đứng đối diện với Vương Lâm, tên tu sĩ kia lạnh lùng hỏi: "Các hạ là người của môn phái nào? Không nên nhiều lời vô nghĩa, nếu ngươi không thể thắng, hãy lập tức rời khỏi đây." "Khá lắm, là Mỗ nhìn ngươi có chút quen quen, ta sợ lấy mạng người quen nên mới hỏi xem, nếu không, ta cần gì nhiều lời. Nếu ngươi chán sống, ta cho ngươi toại nguyện." Nghe vậy, Vương Lâm không nhiều lời, kiếm tiên cùng thanh loan đao màu xanh xuất hiện trong tay, lập tức bổ xuống. Đối diện với nó, tên kia lập tức tránh né, bàn tay vung lên công kích đón đỡ, đồng thời đắc ý nói: "Hóa ra là người của Đại La Kiếm Tông, giao kết tinh ra, ta tha cho ngươi một mạng." Lời hắn vừa dứt, công kích của Vương Lâm cũng vừa tới. Bùng một tiếng, tên tu sĩ kia lập tức bị trấn lui lại, kiếm của hắn cũng liền bị rạn nứt. Thấy thế, tên kia lạnh lùng quát: "Ngươi dám đả thương phi kiếm của ta? Hôm nay, cho dù ngươi là người của Đại La Kiếm Tông thì cũng phải bỏ mạng." Nói rồi, tay trái hắn bấm niệm thần chú, lập tức một ngọn lửa màu đen xuất hiện phía trên lòng bàn tay phóng về phía Vương Lâm mà công kích. Đáng tiếc, loan đao màu xanh đã từ đâu xuất hiện rồi lao vào người hắn. Rất may, tên này đã kịp tránh né, suýt chút nữa hắn đã phải đi chầu Diêm Vương. Còn Vương Lâm, ngay sau một đòn đó, anh ấy đã liền vung tay, ấn ký sáng lên, từ trên trời cao, một chiêu tịch hỏa chỉ lập tức từ trên trời cao phóng xuống. Nhìn công kích lao tới, tên kia cũng lập tức kết ấn tung ra, công kích mau chóng đón đỡ. Chỉ thấy bùm một tiếng, xung động ầm ầm bạo phát, tên này bị trấn bay đi. Đến đây, hắn mới nhận ra Vương Lâm thì cẩn trọng nói: "Ngươi là đệ tử của Thiên Vận Tử, tử hệ lão thất, Vương Lâm phải không?" Nghe vậy, Vương Lâm không thèm đáp, côn cực tiên lập tức xuất hiện trong tay rồi quất về phía trước. Nhìn nó, tên tu sĩ kia cũng liền đưa tay lên đỡ lấy, đồng thời trên miệng quát: "Hôm nay là Mỗ thầy tôn sư dạy thêm cho ngươi một bài học." Dứt lời, hắn ta cùng Vương Lâm lại một lần nữa tiến hành giao chiến vô cùng kịch liệt. Chỉ trong nháy mắt, hai người đã lôi ra rất nhiều pháp bảo công kích đối thủ. Một lần hai người va chạm, từng tiếng nổ ầm ầm lại không ngừng vang lên. Đáng tiếc, tên kia vẫn là không thể so sánh được với Vương Lâm. Sau một hồi giao chiến, hắn ta rốt cuộc cũng bị trọng thương và phải bỏ chạy. Thế nhưng, Vương Lâm sao có thể cho hắn chạy thoát được? Chớp mắt, anh ấy đã truy đuổi, đồng thời pháp bảo cùng công kích không ngừng bám theo. Đến đây, tên kia phải sử dụng ra sát chiêu cuối cùng của mình, đó chính là thả ra thiên quỷ để cùng Vương Lâm giao chiến. Tuy nhiên, thiên quỷ cũng chẳng thể cản được Vương Lâm. Sau vài đòn chịu đựng công kích của nam chính, thiên quỷ liền chạy mất. Đồng thời, Vương Lâm bây giờ cũng tung ra xạ thần xa, muốn kết liễu đối thủ. Mặc dù vậy, tên tu sĩ kia không chịu trận, hắn rất nhanh đã liền kết ấn, một con hung thú khổng lồ xuất hiện. Thế nhưng, như vậy vẫn là chưa đủ với Vương Lâm. Cho đến cuối cùng, sau một hồi giao chiến vô cùng gay cấn, gã tu sĩ anh biến hậu kỳ này vẫn phải chịu thua cuộc, nguyên thần của hắn bị Vương Lâm bắt giữ. Tới đây, Vương Lâm liền nhìn nguyên thần tên kia hỏi: "Yêu tinh là vật như thế nào?" "Ta chính là La Vân, người của Thiên Quỷ Đạo, tu Thiên Quỷ Đạo, có quỷ linh bảo vệ. Nếu ngươi lấy mạng ta, một khi sư tôn của ta là quỷ chân nhân biết được, ngươi nhất định sẽ báo thù cho ta. Dù là Thiên Vận Tử thấy sư tôn của ta cũng phải nói chuyện ngang hàng. Vương Lâm, hãy nghĩ cho kỹ." Nghe vậy, Vương Lâm lạnh lùng liếc mắt nhìn hắn, tay trái vỗ vào phía trên nguyên thần của La Vân, nguyên thần không còn thân thể này, suýt nữa tan vỡ và trở nên suy yếu. Đến đây, trong mắt La Vân hằn lên vẻ căm hận tột cùng, hắn ta gầm lên quát: "Tôn sư của ta sẽ không tha cho ngươi." Đáp lại, Vương Lâm ánh mắt chợt lóe lên tia hàn quang, tay trái đặt lên đỉnh đầu của nguyên thần, miệng lẩm bẩm nói: "Sư hồn." Ngay lập tức, La Vân kêu la thảm thiết, nguyên thần của hắn ta cứu thế từ từ trở nên thông suốt, cuối cùng liền bị Vương Lâm thu vào trong tôn hồn phiên, chờ ngày luyện thành chủ hồn. Cuối cùng, sau khi bỏ hồn phiên vào túi trữ vật, Vương Lâm khẽ động thân hình, hóa thành tia chớp bay đi, hướng về nơi chủ hồn đang truy kích thiên quỷ. Chớp mắt sau, anh ấy đã thấy chủ hồn và lập tức vung tay thu lại. Sau đó, nhìn vào nơi u ám kia, Vương Lâm liền vung tay, từng đạo cấm chế phóng ra. Tích tắc, chỉ thấy từng luồng khói đen quỷ dị đã bay vào bên trong một cái rãnh sâu, nơi mà thiên quỷ ở trong đó. Bởi vậy, thiên quỷ không chịu nổi công kích. Ngay lập tức, nó liền từ trong rãnh sâu dưới mặt đất lao ra hướng về phía Vương Lâm và công kích anh ấy. Thấy vậy, Vương Lâm liền lấy ra côn cực tiên và quất xuống. Bụp một cái, thiên quỷ ăn một roi nguyên thần như muốn lìa khỏi thể xác. Vốn nó muốn chiến với Vương Lâm, thế nhưng bây giờ đã sợ hãi, lập tức quay đầu bỏ chạy. Cuối cùng, sau một hồi bị Vương Lâm truy đuổi, nó biết mình không chạy được. Bởi vậy, nó xoay nhanh người quay lại, há miệng phun ra một đám lửa xanh muốn thiêu đốt Vương Lâm. Đối diện với hỏa diễm, Vương Lâm cảm giác được bên trong nguyên thần đang truyền ra từng trận nóng rực đau đớn. Hắn không kịp thu côn cực tiên về, lập tức lui lại phía sau. Thế nhưng, cũng vì bị hỏa diễm thiêu đốt, côn cực tiên lại như lột xác mà lóe linh kim quang. Thấy vậy, thiên quỷ nó sợ hãi lập tức bỏ chạy mất mật. Còn Vương Lâm mau chóng thu côn cực tiên vào trong tay, anh ấy cũng phải giật mình. Tuy nhiên, anh ấy cũng không đuổi theo thiên quỷ nữa mà liền quay đầu bay về phía ngược lại.
Không lâu sau, anh ấy đã trở về lại ngôi làng lúc trước. Khi thân hình Vương Lâm vừa mới lơ lửng trên không trung thì ông lão trưởng làng đã ra ngoài cung kính nói: "Cung nghênh thượng tiên trở về." Nghe vậy, Vương Lâm chỉ lạnh lùng đáp: "Sâu trong thung lũng là nơi cấm địa, không được tự tiện xông vào." Nói rồi, Vương Lâm thân hình biến mất hướng về phía hang động lúc trước bay đến. Còn vị lão nhân kia nhìn Vương Lâm rời đi, ông ta nhanh chóng xoay người hướng về phía dân cư bên trong thung lũng lớn tiếng nói: "Sâu trong thung lũng, nghiêm cấm bất cứ kẻ nào tiến vào. Các ngươi nhớ dặn dò con nhỏ thật nghiêm, chớ làm trái với quy định của tộc." "Dựa vào cái gì mà không cho chúng ta vào đó? Trong thung lũng này, chỗ đó là mát mẻ nhất. Đây là nội quy của tộc, từ hôm nay trở đi, nếu ai vào trong trái với lời ta sẽ bị đuổi ra khỏi thung lũng." Lời này vừa dứt, tất cả những người phản đối lập tức im bặt, không ai dám bàn tán. Khi thấy tất cả đã yên lặng, ông lại nhìn mọi người nói tiếp: "Sơn cốc này quá nhỏ, có lẽ đã đến lúc thay đổi. Gia đình các ngươi cũng cần có thêm con cái, chúng ta nên mở rộng thêm." "Trưởng lão muốn tuyên chiến sao?" Nghe vậy, vị lão nhân kia liền gật đầu. Và liệu rằng tiếp theo, cuộc chiến mới của Vương Lâm sẽ có gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết trong tập 111 các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!